virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính Đại Đức Tạng Tinh, vì Đức Pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tình duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đà la, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi Sam Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Hiệu Tam Bộ Đa Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de xiao zhi, yuan jie ru lai chen shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good noble advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính thưa quý sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We are on slide 1273 of the Earth Store Sutra, ở cái tấm 1273. Coming to the end of the sutra, we have 200 more slides to go. Gần xong cái phần cuối, tới phần cuối của cái kinh này rồi. Còn 200 tấm nữa. At the rate we're going about 2 slides per 2 hours, should take us another year or so to complete the rest. Cái dạo này mình một tuần 2 tiếng đồng hồ mình giảng có 2 tấm à. Thành ra còn 200 tấm chắc là khoảng chừng 5 này mình giảng xong cái kinh này. That means that this sutra here has taken us around 3 years, over 2 years to explain. Cái kinh nhỏ nhỏ như vậy mà hơn 2 năm mà giảng chưa xong. Solar disk ray, great solar disk ray. Hào tướng quang mặt trời và hào tướng quang mặt trời lớn. It's just like this is like the sun here. The solar disk ray represents joy. Cái tướng quang mặt trời này, hào tướng quang mặt trời này tượng trưng cho cái hỷ. Meaning here that you rejoice on others' various merit and virtues, like the sunlight illuminating a great earth, benefiting and warming the 10,000 things. Cái hỷ này là sao? Hỷ này là mình hoan hỷ cái công đức của những người khác. Những người khác có chuyện tốt, làm chuyện tốt, mình hoan hỷ cho người ta. Giống như mặt trời nó soi sáng cái quả đất này và làm lợi cho và làm ấm cho mọi vạn vật. Okay? The sun illuminates and warms everyone up, benefits everyone without regard.
to whoever you are. Như mặt trời ấy, cái tâm người này ấy là chiếu sáng, có thể chiếu sáng được và có thể làm lợi cho những người khác mà không cần phân biệt người ta là ai. Okay. For example, you cannot this is a state where you naturally have to work on that little bit of jealousy inside all of us. Cái này là cái chuyện thông thường. Mình có sự ganh tị với những người khác mà mình phải cần đối trị với nó. Okay. For example, you see the master favors another person, and inside you see, oh, this is not fair. How come he doesn't favor me? How come he's nicer to him than he's nicer to me? Cái gì vào chùa thấy ông thầy này cười toét toét mà người khác mà có vẻ buồn bã sốt sắng với người đó hơn mà mình, thành là cái lòng không vui. Cái đó là thiếu cái sự không biết cái hỷ. That means that you lack this dharma here, the joy dharma. Rồi cái bị thiếu được cái tâm hoan hỷ. Cái tâm hoan hỷ là cái tâm rất đặc biệt. This joy here is very, very special because it reflects your deep-seated desire to benefit others, not yourself. Cái hỷ nó pháp nó rất quan trọng. Nó quan trọng như thế nào? Tại sao quý vị ganh tị? Ok. Cái tâm mình có hỷ có nghĩa là thiệt sự là mình muốn làm lợi cho người ta, chứ hoàn toàn muốn làm lợi cho mình. Mình chỉ ganh tị tại vì mình thấy lợi mình chưa bằng lợi người ta thôi, thành mới ganh tị được. You only jealous because you see that the benefit you got is inferior to others' benefit. That's why you become jealous. Okay? I'm not talking about non-discrimination. I'm talking about the deep desire here to see, to want good things to happen to others. Tôi không nói về cái tâm không phân biệt, thấy chưa? Tôi đang nói về cái tâm mà mình muốn cái chuyện tốt xảy ra cho người ta. For example, if you see me winning a lottery ticket, you should be happy for me. Okay, hẳn quý vị thấy tôi trúng số độc đắc phải mừng cho tôi. Don't sit there and say, oh my God, this is a monk. What is he doing buying a lottery ticket? Đừng có ngồi đó mà cằn nhàu cầu nhàu với nhau nói là tại sao ông thầy mà đi mua vé xổ số. Don't you know? Most of the monks I know buy lottery tickets. Quý vị biết không? Phần lớn những người thầy tôi quen đều mua vé xổ số hết đó. Okay, I gave up a long time ago because I never could win. Tôi trước tôi không mua nữa, tại vì mua hoài không trúng tôi bực mình. Okay, maybe I should work on my patience. Chắc phải cần học cái pháp nhẫn ha, phải không sư cô? Mình chưa thành mình phải tiếp tục chứ, đâu có bỏ cuộc được, đúng không? Thôi mai mua lại. Okay, now I go next door and buy from the liquor store. This is funny because I know monks who go to and just keep it to ourselves. Okay, maybe it's recorded. We will not transcribe this, right? People transcribing this lecture, we don't transcribe this section. Well, I know the monks who would go to liquor stores and see those Lotto sign and would look like this first and then sneak in, buy and egress very, very, very quickly. Có nhiều người thầy cái nghề dễ sợ lắm. Nhìn cái bảng lotto một cái là nhìn qua nhìn lui nhìn tới, xong rồi đi vào mua rất lẹ, xong rút ra rất lẹ, thành không ai thấy mình kịp hết. Có không cô? She makes a face looking at me like that. Can monks be like that? The kinds I know, my colleagues. Có quen người nào như vậy? Bạn tôi toàn như vậy không à? See, now she's making a face. She said, why would a left-phone person buy lottery tickets? Có một lý do rất chính đáng. She says, it's gambling. I said, but there's a good reason. This is what I told myself. Okay. Nên trước tôi nói tôi như vậy đấy. Mặc dù nó hơi cờ bạc một tí. It's a little bit like gambling. But it's for a good cause. Cái nào là về một cái có chánh nghĩa.
Tại vì tôi có tiền tôi xây chùa chứ. Đâu phải tôi có tiền tôi cho bồ đâu. Is it the money, the winning all the money? I promised myself, if I ever win a lottery ticket, if I win a lottery, it's all to goes towards building a temple, not my girlfriends. Still didn't work. Mặc dù mình nguyện với Phật như vậy mà cũng vẫn chưa thắng được như thường. Okay? It's how difficult it is. Nó khó như vậy đó, con không có dễ đâu. Thành ra, because it's so difficult, if I do ever finally manage to win the lottery ticket, will you please have experience joy for me and rejoice in my merit and virtue? Thành nếu mà trong tương lai mà tôi trúng vé xổ số, yêu cầu sư cô phải hoan hỷ cho tôi như nghe. Tôi có chánh nghĩa chứ không phải mình làm bậy đâu. Questions, comments. Sao? Cô nghĩ sao? Thì cái chùa lớn hơn thì có cái phòng cô nó lớn hơn thôi gì đâu. Oh my God, it really hurts now. Now she's hurting. It's hurting me. She says that, you know, when we lead the home life and you try to live a pure life and you don't indulge in these worldly pursuits. And, you know, and even like learning to be, doing medical work, even like a dentist or something. It's like still making money is not a good thing for left home people. Any kind of healing kind of skill to have. And yet, to me, I mean, even though it's a very useful skill to have, but to her, it's deplorable already. Never mind about me buying a lottery ticket. You know, it seems like you something unclean, impure about this. And bởi vì sư cô mà thẳng thắn như vậy, tim thầy nó nhói nên nó khổ sở dễ sợ. Tại vì nói đúng quá, mình lỡ rồi mình sao bây giờ? Okay. I say she may be right, but it still hurts. Okay. Okay. Remember this morning what I said about I did warn you that when you criticize me, please do it in private because sometimes I can't take it. Thành ra hồi sáng cô có nhớ, cô có ở đây không? Tôi nhắc lại, lúc mà chỉ trích tôi, nhớ chỉ trích mà trong hai người với nhau, trong đại chúng thì tôi mất mặt, tội nghiệp tôi. Okay? She says, if I hurt your feelings, I apologize. Too late now. Trễ rồi. Thầy quá mất mặt rồi. So she further corrected me by saying that the temple is only to do the Buddha's work. So it's not that important. So that's why I even turned down temples and so on as well, because I feel that it would make me move my mind too much, and it would be too much of a hassle. So it would have negative impact on my cultivation. She's right again. Sư cô đúng. Okay. Tôi hoàn toàn đồng ý cái chuyện đó. Để tôi lỡ có chùa tôi phải tham hay sao bây giờ? But I have a temple already, so it's natural for me to want a bigger one. She already agrees. Of course, it's human nature. Bây giờ cô phải sám hối, tại cô làm thầy buồn quá, thầy rầu quá đấy. Now she makes me feel so bad.
Okay. Okay, now she wants to repent. Okay, never mind. Okay, let's move on. I'm embarrassed enough already. Mình đã mất mặt đỡ rồi, đủ rồi. No, that's not about me, okay, guys? I mean, the lecture is not about me. You can embarrass me you like, but let's move on. Cái chuyện mà tham lam tôi là bây giờ ai cũng biết rồi. Bây giờ không cần nói thêm nữa, đủ rồi. Bây nói cái chuyện mình nói chuyện cá nhân mỗi người đi. Let's talk about every one of us. It's anyone experience like a feeling of jealousy? Có ai khi mình thấy người ta hơn mình có khó chịu không? 2, 3. Okay, I have 4 people. The rest of them are above jealousy. Lang is, of course, is above jealousy. Nữ is, of course, above jealousy. Okay. Yen Hui, for sure, is no longer jealous. Okay. Okay. That tells us that really, we still put ourselves above others. Nói cách khác, nếu còn cái ganh tị đó cho mình thấy rằng mình vẫn cao hơn người ta, mình vẫn quan trọng hơn người ta. Agree? And that's where this is the beauty of the Dharma, and enables you to see which person you feel you're superior, and you look at why. Okay, cái pháp như vậy, mình ganh tị người ta, mình phải coi cái người mình ganh tị là người nào, mình ganh tị để mình thấy được cái khuyết điểm của mình. Tại sao mình nghĩ mình hơn người ta? Hơn chỗ nào? You look, you ask yourself, what makes you superior to that particular person? Yes, what makes you feel you're superior to me? You cannot do any more harm than just what just happened. Okay. If you are attached, how you see the other person, I think when you detach, then you really don't pay attention to that person, so they feel more higher with any relationship between this and jealousy and detachment. If I'm able to detach, and I'm not attached. Detach from what? Detachment is wide open. You cannot say detached. You detach from what? From whom? When I see a person, that person doesn't... As long as you're not threatened, then you can detach. But when your position is threatened, when your benefits, your profits are being threatened, then you cannot detach anymore. Okay? It's easy to detach when you're not threatened. Ông hỏi cái khác biệt ở chỗ nào? Khác biệt là cái chỗ mà mình có thể xả được, mình không ganh tị người ta ở chỗ nào? Nếu như mình gặp người khác á, mà người ta đối với mình không có cái sự uy hiếp nào hết, không có đối với mình không có liên can gì hết đó, thì mình xả được. Chứ khi bắt đầu thấy mà cái người ta ảnh hưởng tới cái quyền lợi của mình rồi á, mình xả không được. Yes. For me, I think the jealousy is more when I have more desire. I want something and see somebody else have it, But I notice that if I really don't let those desires or let them kind of come and go, don't really look at them like they're really that important, the jealousy is less. Yes, but let me put it this way. Okay, let me put it this way. Let's be realistic about this. Let's say your relative come for a visit, and your son is so happy to this person, and as if it's the most important in the world for your son, for your young son. There's a tinge of unhappiness inside of you, isn't there? You work your butts off, give him food and chocolate and cars and everything, and yet he prefers a stranger? There's a basis for that in desire, but that's when someone desires that relationship with the child, and they're not getting it. And that's what I found that. That's deeply seated, isn't there? It's something there that you're not getting yet.
not saying you get rid of it completely because it's always there. You know, even you don't think about it for 30 days, maybe the 31st day is going to pop. Okay, now we're coming. Let me translate this because this is an important portion. Sometimes I don't translate because I don't know how. And sometimes I don't translate because it's too complicated. And sometimes I don't translate because I don't want them to know. This I want them to know. Tôi phải dịch ra, tôi chặn là tại cái chuyện cái ngày đi sâu, cái này phần này hay, thành tôi muốn chặn, xin lỗi chặn lại để tôi dịch cho thông dịch quý vị. Nhiều khi tôi không thông dịch đó tại vì tôi không hiểu làm sao thông dịch quý vị. Cái phần khác nhiều khi tôi không dịch là tại vì nó rắc rối quá, tôi không muốn rắc rối quý vị. Cái phần khác tôi không thông dịch là tại vì tôi muốn quý vị biết. Ok, lần này tôi muốn phần này quan trọng, tôi muốn quý vị biết. Ok, tôi nói cái chuyện, đừng nói chuyện xa vời, nói chuyện ngay trong nhà mình. Ok, mình hàng những đứa con mình ông thấy người họ hàng thân thích mình tới thăm một cái, nó sung sướng, nó nhảy cà tưng nó sướng dễ sợ lắm. Tôi hỏi cái việc như người cha người mẹ có một tí khó chịu ở trong con. Would you feel a little bit of twinge of jealousy, Janice, if that's the case? If Joseph treats your relative that way, all the time, you feel like it's something missing, right? Yes. For example, Joseph, when he goes out, I don't mind. Yes. But it seems like all of my cousins are much older and they do a lot of things that are not appropriate for a 4-year-old. Yes. So I don't want him to go. Yes. Is that jealousy or am I just should I let him go? Well, that's a difficult case. I'm not sure what your feelings. I'm only referring to the fact that he seems to love the person more than he expresses love towards you. Okay, then you're not jealous. You say funny. Yes. But the rest of you, yes. Someone told me before, one of the donor is because to the father, even the wife. Yes. I avoided that, by the way. I avoided that. It happens every day. Okay. I was beating around that bush, but I'm glad you brought it up because I'm accused of being too direct sometimes. I don't know why. But, it's between the husband and wife, father and mother, all the time, every day, every week, every month. Okay? And the children play on that. Constantly. They play on our jealousy. Cái này nó quanh nó co là mình tôi không dám nói thẳng. Thiệt ra giữa người cha với mẹ đó nó có sự ganh tị với nhau rồi. Người con á nó biết cái đó, là nó cứ giật dây hoài, giật hết tới cha thì giật tới mẹ. That's how they get their cars. Vậy nó mới có chiếc xe. Okay. See, I'm saving you so much money, I'm saving you. Thấy cái việc tôi giúp cái việc tiết kiệm tiền dễ sợ không? Đừng để nó giật dây vào cái ganh tị của mình. Với chồng mình đó, với vợ mình đó. Okay. Nên tới all the children have to do is show a little bit more warmth towards your husband. And Kim says, "Oh my God, he doesn't love me anymore. I better do something about it, right? I better bribe him." Thành ra cái hiện dạng như không con trai mình tới nó vùng vã, nó nồng nàn với chồng mình một cái là mình bên mình lo, trời rồi sao có vẻ nó thương chồng mình hơn nó thương mình, là mình phải lo hối lộ nó. Cô không biết chuyện này đâu, cái chuyện giữa cha mẹ cô không hiểu chuyện này đâu. Cái sự ganh tị giữa cha vợ với chồng, nó với con cái, cái tình thương con cái nó rất kín. Có sự ganh tị giữa chồng với vợ đó, với tình thương con cái đó, ganh tị nhiều lắm. Hồi nãy tôi không dám nói, tôi nói quanh co. Cái sư cô cô nói tôi mới dám nói. Okay? Yes? You see the jealousy? Okay? So where does it come from? Vậy nó từ đâu tới? That's what Randy's alluding to earlier. That's how I want to cut him off. This is the second portion. Where does it come from? What's the nature of the jealousy? Why does it arise? That's right. Thành ra hồi nãy tôi chặn là cái phần nó quan trọng. Cái ganh tị từ đâu nó sanh ra từ cái dục vọng của mình. Mình muốn, mình đòi thì mình mới ganh tị được. Okay?
We still have desires. That's why we're jealous. Mình đòi, mình còn dục vọng, mà mình chưa thỏa mãn cái dục vọng đó, tự nhiên mình sẽ có ganh tị. If you have unmet desires yet, you have unfulfilled desire, you still are subject to jealousy. Agree or not? Quý vị nghe, nghĩ cho kỹ đi. Nếu quý vị còn cái dục vọng, còn cái tham vọng, còn cái dục vọng, tham dục, mà nó chưa được thỏa mãn, thì chắc chắn quý vị vẫn còn cái sự ganh tị ở trong. This is critical, folks. Okay? Cái này là cái thực tế của mình. Cô đồng ý không? Thành ra nói thiệt với cô, tôi không cần quý vị nói gì nói, mà thấy ông thầy khác có chùa lớn hơn tôi, nhất định tôi ganh tị rồi đó. So now we there. Okay, I'm not only talking mother and father, I'm talking about monks now. I'm telling you, personally, or here, another monk has a bigger temple than me. I'm not happy about it. That's why I need to get a bigger temple. Vì vậy tôi mới cần kiếm cái chùa lớn hơn nữa. Chùa hoài. So now you must be constantly looking for a bigger temple. Yes, I am. He said, how come you say you enter samadhi and you still like that? Chỉ lúc mà tôi không nhập định tôi mới như vậy thôi. I say, only when I'm not in samadhi, that's why I'm like that. And she's so disappointed. Now, she's staying with this temple. She's not moving on with us, okay? Chắc chắn sư cô sẽ ở lại chùa này, không có đi đâu. Yeah, it drops out. What pedestal? Thì để cho thì giờ tôi tu một tí mà sao đâu, từ từ tôi sẽ gỡ. I said, be patient with me. I change my ways. As soon as I get my bigger temples, okay, I get the biggest temple in the world. No one is a threat to me anymore. I'm no longer jealous. Cô cứ nghĩ với cô anh, một cách hoặc là mình không còn dục vọng, hoặc một cách khác á, là mình lấy cô cúng cho tôi cái chùa lớn nhất mà tất cả cái thế gian, lớn nhất trong thế gian này. Thì đâu có ai có thể chùa lớn hơn tôi nữa, tôi đâu còn ganh tị nữa đâu. It's very easy. Just get me the biggest temple there is. That's how you cure my jealousy. So you dare talk about emptiness and emptiness nature. Okay. Cái đó là chữ. I talk about words. I'm not talking about practice. Chữ thì ai nói không được. Bây giờ tôi mới nói sự thật ra là làm không được thôi, chứ còn chữ tôi nói được. I can talk about it, I cannot do it. Oh, now she's even more disappointed. And she says, so you the one that criticizes me or us about being theoretical, only reading from books, not knowing what they really mean. And you, they're just the same. Bởi vì tôi mới nói chúng mình là phàm phu với nhau mà. That's why I said we are ordinary people. I didn't say I'm not ordinary. Poor girl. Okay, never mind. Thôi, cô suy nghĩ một tí đi. Từ từ, đừng có lo. Cái chuyện đó mình giải quyết sau. Không sao. Chuyện nào có chùa lớn hơn tôi giải quyết cho. If I get a bigger temple, everything will be okay. He says, it's your problem, not mine. Không có đâu cô ơi. Nếu như mà cô mà thất vọng, đó là vấn đề của tôi. I said, if she's disappointed, it's my problem, isn't it? What? Yes, desire. Ông ước nói là nếu như cô thất vọng, cô vẫn còn cái tham vọng, còn tham dục. Dễ sợ không? Nghe rõ không? Đó là một cái triết lý cao.
Okay, moving on. Okay, so the joy thing here is very difficult. It's a wonderful dharma because it enables us deep down to look at the nature of our attachment. What is it we still attached to? Okay. Thành ra cái pháp hỷ đó, pháp nó hay ở chỗ là mình, nếu cái tâm ganh tỳ mà nó nhảy lên, có nghĩa mình đã còn chấp vào cái đó. Mình thấy được cái chấp trước của mình. Còn chấp vào cái tình thương của đứa con, đừng chấp vào tình thương đứa cháu. You still attached to your son's love. You still attached to your nephew's love. Okay? Just like I'm still attached to her respect for me. Giống như tôi ngồi đây ngày hôm nay cô làm tôi buồn lắm, tại vì tôi vẫn chấp vào cái sự tôn kính của cô. Nhiều cô mất cái lòng tôn kính của cô rồi, tôi buồn dễ sợ lắm. Now that I lost her respect and admiration, okay, I admit I'm still attached to it. Tôi buồn chứ. Mình còn chấp vào cái đó mà. Okay, moving on. And the great here refers to great joy. Cái đại này là nói về cái đại hỷ. This is the beauty of this thing here, right here, folks. Okay, don't. It's right here. You cannot be more direct than this. It says, when living beings become Buddhas first, I feel great joy. Ngay ở đây này, Ngài nói rằng cái đại hỷ có nghĩa là khi mình thấy chúng sanh là thành Phật trước khi mình có được cái đại hỷ. That's the ultimate. Cái này thiệt sự là không có cái nào hỷ nào lớn hơn cái này hết. Why is that? Tại sao như vậy? Because if living beings can become a Buddha before you do, it's the best thing that can possibly happen to anyone, and yet makes you happy. That is a great joy. Truly great joy. Tại vì nếu chúng sanh mà có thể thành Phật là một cái mà tốt nhất mà có thể xảy ra cho bất cứ ai, mà họ thành Phật trước mình mà mình thấy sung sướng, cái đó thiệt sự là đại hỷ. Okay? So this transcends desire, doesn't it? Doesn't it? Because a while ago we said, we still have desire, that's why you're jealous. Now you desire living beings to become Buddhas. That's one exception. Hồi nãy mình mới nói, phải nghe cho rõ, hồi nãy mình mới nói, cái ganh tị là tại vì mình còn cái dục, còn cái dục vọng, thành mình có cái tâm ganh tị. Đây cái tâm mình muốn chúng sanh, vẫn còn cái muốn chúng sanh, còn cái ham muốn, mình ham muốn chúng sanh thành Phật trước mình, mới gọi là đại hỷ. Thành cái này cái ngoại lệ duy nhất thôi, trong cái dục vọng mình thôi. Okay? Is it clear? This is what I love about Mahayana. You see, this is the beauty of Mahayana. It brings you, it simplifies for you by helping you get rid of desires. And finally, the one driving force is that ultimate desire right there is a valid one to have. Cái pháp đại thừa nó hay vậy đó. Nó nói cho mình thấy cái phương pháp để mình trừ cái dục vọng của mình. Để cuối cùng mình còn một cái dục vọng cuối cùng thôi. Cái đó mới thiệt sự là đem tới cái giải thoát cho mình. Không có dục vọng đó, không có cái dục vọng đó, không đắc được giải thoát. If you cultivate without that final great desire right there of helping living beings become a Buddha first, becoming a Buddha, then you cannot become a Buddha. Không, chưa chắc, không phải. Không có độc gì trong này hết đó. And the two aspects of here that you pay attention to is number one, they become a Buddha first. Hai cái vấn đề. Thứ nhất là họ thành Phật trước mình. Okay. And number two, all of them, any of them. Hai cái vấn đề, hai khía cạnh. Họ thành Phật trước mình và bất cứ chúng sanh nào. Mình cũng vui vẻ, mình cũng vui mừng cho người ta. Okay?
Even your worst enemies, ngay cái người mình thù ghét hận nhất đó, mà nếu người ta thành Phật á, trước mình á, mình cũng sung hoan hỷ cho người ta. Mình ghét cay cái đắng người đó đó. Mà nếu chuyện tốt nó xảy ra cho người ta, mình vẫn hoan hỷ cho người ta, mới gọi là hoan hỷ. So, your worst enemies, the people, the person you despise the most, you hate the most, okay? If he or she has something good happen to him or her, you're happy. That is called joy. Is it clear? Nghe đồng ý không? So, in practice, you may find a person that you hate, hate this person. Như quý vị biết có những người mình ghét, gặp cái mặt là ghét rồi. Okay? Think about it. There's certain people that the moment you look at her face, you just want to vomit. Okay? Right? Gặp có nhiều người không biết có cái gì xảy ra quý vị không? Có nhiều người nhìn cái mặt một cái là thấy gì ghét, muốn tát một cái tai. Có ai như vậy không? Anyone has that experience? No one? Hả? Không ai hết hả? You are all saint. Ai quý vị là thánh nhân hết rồi. Okay? I have one, but I can't tell you his name. Okay, let's face it. Let's face it. Let's face it. That is normal. Cái chuyện mình ghét cái đắng người ta chuyện rất tự nhiên nha. Chuyện rất là tự nhiên. It's natural to be like that. Why is that? Tại sao nó chuyện nó tự nhiên? Tại sao như vậy? Cái tiền nhân rồi, trước mình đã đụng độ nhau rồi, bây giờ mình tới mình gặp nhau là mình đánh nhau thôi. You know, it's from past causes. In the past, we were enemies. Now we meet again, we continue to be enemies. No two ways about it. You can't help it. Gặp cái mình ghét thôi. Tại vì trước mình đã thù hằn nhau rồi. Thành cái lực đó, nó đi đời kiếp, nó chưa được giải quyết. So that enmity there has not been resolved yet. The energy is still there. Cái sự hận thù nó vẫn còn ở trong đó. If you continue to fight each other, you only adding fuel to the fire. Nếu quý vị không chịu giải quyết, thì không khác gì quý vị đang đổ dầu vào lửa. Tại mình tiếp tục mình thù hằn nhau. Tiếp tục. So she said, how do I resolve it? Beats me. I still hate these guts. I haven't figured it out yet. Tôi chưa giải quyết, xong rồi tôi giải quyết, chứ cô giải quyết được. Tôi chỉ nói lý thuyết thôi. I'm only talking about theory, okay? Would you like to hear my theory, or are you going to accuse me of being too theoretical? Cô có muốn nghe tôi nói về cái lý thuyết của tôi, muốn cô là chê tôi là nói lý thuyết? Okay. Thì tôi chỉ nói lý thuyết thôi. Okay. And she says, I don't care as long as it solves a problem. Okay. Cái hỷ là một cái phương pháp. Cái hỷ là một phương pháp để giải quyết cái sự hận thù với nhau. Quý vị biết không? That joy there is one such methodology, one such dharma to resolve the enmity. Ước says, yeah, let me think about it. This is a hard one. Yeah. Very hard one. You see, if you manage yourself, bring yourself to experience joy for the good thing happen to that person, the enmity is resolved. Will get resolved. Can you get some help with how to raise some of the also? It resolves in two aspects, two sides to the resolution. Your side and your enemy side. Okay? Let's be clear about it. Nói cho rõ ràng.
Nếu người mình hận thù đó, có cái sự thù hằn với nhau đó, mà mình thấy người ta chuyện tốt, mình có thể đem lòng hoan hỷ với người ta, thì mình có thể giải quyết được cái sự thù hằn của mình. Bằng cách nào? Có hai cái khía cạnh của sự hận thù. Hận thù trong tâm mình, hận thù trong tâm người ta. Okay? Is it clear? If it's your enemy, and yet you see a good thing happen to your enemy, and you are happy for that person, then your enmity is virtually gone. No, on your side. On your side. Agree? Right? Because now you can't go back anymore. You can't go back and hating him anymore because it's such a wonderful happened to him, and you say, oh, wow, this is wonderful. How can you bring yourself to hate that person anymore? Wait, hang on. One side at a time. One side at a time. Wait, don't complicate my life, okay? I'm only talking theoretically speaking here, okay? Mình nói lý thuyết thôi nha. Đừng nói hỏi khó tôi trả lời không được. Nếu như cái người kẻ thù của mình mà thấy cái chuyện tốt xảy ra cho người ta, mà tâm mình hoàn toàn mình thực sự mình hoan hỷ với người ta, okay? Mình cái cây cái đắng nó, mà cái chuyện nó trúng số nó trúng số độc đắc đó, mình thực sự mình hoan hỷ người ta, thì nếu như vậy không phải là cái tâm quý vị, cái sự hận thù trong tâm quý vị nó được xóa một gần hết rồi không? Mới hoan hỷ được chứ, đúng không? Tại một khi mà quý vị thấy được cái hoan hỷ đó thì không thể nào trở lại hận thù người ta được nữa. Đồng ý không? You agree with that first point? If you bring yourself to experience joy for your enemy, genuine joy for the enemy, you erase your enmity, your own enmity already. Có đồng ý chỗ đó không? Mình nói lý thuyết thôi nha. Because I cannot do this yet. Mình chỉ nói lý thuyết thôi. Nói cho rõ ràng, tôi làm cái này không được. Mình chỉ nói là nếu trường hợp như vậy có đồng ý là mình xóa được không? I'm asking for your wisdom now. Because it's not written in any books, that's why I'm saying theory, okay? Tôi nói về lý thuyết tại sao không có sách nào nói cái này hết, tôi mới chế cái lý thuyết mới thôi, hỏi quý vị, mới không muốn hỏi ý kiến quý vị. Đồng ý là không? she's still sore about the lottery thing. Okay, đừng nói trúng số đi, mà nói chẳng hạn như là cưới vợ giàu, rồi sao? Đồng ý không? Okay, she agrees. If I marry into a rich, it's okay with her. It's even worse, marry into rich. This woman is something else. Cái cô này tệ thiệt á. Tôi mà cưới vợ giàu thì tôi xây chùa làm cái gì nữa? Khờ không thể tưởng được. Tôi gài cho mà I scolded her and said, you're so stupid. If I marry into rich, then why do I need to build a temple anymore? Okay. Anyway, so we agree that in principle, in theory, if you can somehow find yourself, to manage yourself, to look at the good things that happen to people and enjoy those good things, then aren't you working on reducing your own enmity first? That's my point. Thành ra mặc dù mà nếu cái chuyện lớn người ta tốt người ta, mình không thể hoan hỷ được, như cái chuyện nhỏ mình bắt đầu mình thì hoan hỷ với người ta, không phải là nói cái khác là mình đang giải quyết cái sự thù hằn của mình trong tâm mình trước hả? Bắt đầu gỡ rồi, đúng không? Đó là ý của tôi nói. That's my theory right there. You cannot do the big one yet. Do the small one. Agree, Yen Hui Fa Shi? Or is it too theoretical? No comment. If good things happen, you really are happy for that. Small things that happen to others, okay? Then you're reducing your own enmity right there. That's what you have to work. That's what you have control over. Okay? Mình chỉ có được tự chủ chừng đó thôi. The other person, he or she will continue to hate your guts anyway. But that's his or her problem, isn't it? Cái người kia, người kẻ thù mình vẫn thù mình như thần, mình vẫn thù mình như thường. Thì đâu phải vấn đề của mình đâu, vấn đề của họ chứ. Họ phiền não chứ mình đâu có phiền não đâu. It's their affliction, not yours. Yeah, they still want your head, right? But that's a small problem. Small inconvenience.
chưa đủ. Mình phải trả cho người ta, phải trả cho cái lợi, người ta mới xả được. Mình xả một chuyện mà người ta không chịu xả, mình cũng chưa giải quyết được nữa. So she says, so we need to resolve the other person's enmity as well. You cannot resolve yours alone. It's not enough. Okay? Is it clear? Because the other person will not let go until it's beneficial to let go. Until you pay up. Okay? You cannot get off cheap here, folks. There's no way to get off cheap. Nói cách khác, mình không có thể nào xóa cái nợ mà không trả giá hết. Mình không có thể trốn nợ được. Mình phải trả chứ. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Thì mình trả bằng cách là mình chịu khổ để người ta trả thù mình, người ta đánh mình, người ta giết mình, người ta trả. So how do you pay? You let them kill you. Okay? You let them harass you, let them torture you. That's one way to pay back. Okay? Hoặc là mình tạo phước. Nhưng có những cái pháp như vãng sanh, pháp dược sư để mình tạo cái phước để mình trả cái nợ người ta, làm một cách khác. Another way you generate blessings and use it to repay your past debts. That's another way. All right? Có nhiều lắm. Another way, what's another way? Phương pháp khác là sao? You repent. Pháp là mình sám hối. Sám hối nó cũng xóa nữa. Okay? That's why we do the great compassion repentance. Hopefully by the end of the month, I promise. All right. Tùy người. She says, what's better, the repentance or the medicine master dharma? I said, depends on the person in question. Okay. If you have the ability, it's just like that. It's gone. Nếu quý vị có khả năng á, búng tay nó xong, xóa xong. Nếu không có khả năng á, thì phải trả đời kiếp. You don't have the ability, and it takes a lot longer. This is what I said earlier about Master Hsuan Hua. Let's say you take the 5 precepts and you violate the 5 precepts. He can fix it just like that as well, because he has the ability. Hồi nãy tôi nói giảng cái pháp ngũ giới mà cái người mà phạm cái phần mà không sám hối được á, cái người có khả năng á giúp ta xóa được như vậy nè. Còn người không khả năng là vô ích, không làm được gì hết. Thì khả năng thôi, làm sao tôi biết, tôi chỉ nói lý thuyết, làm sao tôi biết nói rõ hơn được. Nếu tôi có khả năng thì tôi làm sao thì tôi nói cô đâu có được. Có thì phải giấu, sao nói được, đúng không? Tại sự thật không có thì mới nói không có. He says, so what's his ability to erase? I said, if I had the ability, then I would hide it from you. I wouldn't talk about it. Okay? All right. 1274. Tiếp tục. 1274. I need to meet my quota of 2 slides a day. I have 1 slide per hour so far. So, giờ đầu tiên mình xài 1 tấm rồi, bây giờ tới tấm thứ nhì. Okay. Lunar disk ray and great lunar disk ray. Thì hào quang tướng mặt trăng và hào quang mặt trăng lớn. The light emanates from the moon. Mặt sáng như từ mặt trăng đến. The moon here, lunar ray here, this ray here refers to symbolizes the renunciation. Cái hào quang tướng mặt trăng này là nó biểu tượng cho cái xả. Okay. Meaning that you renounce both relative and enemies. Okay. Cái này là nó tượng trưng cho mình cái sự xả của người thân cũng giống như người kẻ hận thù của mình. Okay?
When you reach that state, then you become cool and fresh, like the moon. Nếu quý vị tu cái pháp xả này á, thì quý vị thanh lương như mặt trăng vậy đó. Meaning that you are so free from the heat of affliction. Okay? Có nghĩa là quý vị được miễn cái sự nóng của cái phiền não. And you're also free from the coldness of indifference. Bởi vì cũng là được xả, cũng được miễn cái sự lạnh nhạt của cái sự không đói hoài đấy. Okay? You cool and fresh. Vừa thanh vừa lương. Alright? Meaning that you are not turned by love or by hatred. Nói cách khác, quý vị không bị cái tình thương hoặc là cái lòng hận thù nó làm động tâm. Okay? It means that you may have to sit and lecture and listen to someone's stupid questions for a long, long time and yet you're unperturbed. Nói cách khác, hàng như mình có thể ngồi mình nghe người ta hỏi, ngồi trong cái ngồi giảng như vậy, ngồi nghe pháp như vậy, nghe người ta hỏi câu hỏi mà hỏi liên tục mà tâm mình hoàn toàn không động. Okay? You don't remember I said yesterday, no, day before yesterday, we went to lunch and I explained to my nuns, I brought the nuns out to lunch. Cách đây 2 ngày tôi mời quý sư cô đi dùng trưa. And I was talking Dharma to them, nói pháp cho họ nghe. And I explained to them that one of my disciples who has been with me for 3 years now, and she would meditate for 3 hours. Tôi nói kể chuyện cái đệ tử tôi á, có người đệ tử đi tu với tôi hơn 3 năm rồi. Mà 3 năm rồi, mỗi ngày cái 3 năm này nó ngồi thiền 3 tiếng đồng hồ. And I recounted to them that she the year before last year, she went to San Jose with me for 4 months. Okay, every single weekend to propagate the Dharma. And it's a 20 hour plus trip. And for the whole time when we were in San Jose, I spoke mostly Vietnamese. She did not get anything out of it, and yet she was cool and calm the whole time. Thành ra 2 năm rồi tôi đi San Jose đi giảng pháp, thì người đệ tử tôi đi theo tôi đi một chuyến như vậy là hơn 20 tiếng đồng hồ liên tiếp mới về nhà. Thì trong lúc mà tới San Jose mình nói pháp, hoàng pháp như vậy thì nói toàn tiếng Việt không à. Thì bạn ngồi bạn nghe 4 tiếng đồng hồ. She listened to my Dharma talk for 4-5 hours during those trips. And she would listen there and not understand a thing. Nghe như vậy không hiểu gì hết đó, vẫn ngồi nghe như thường, vẫn thanh lương như thường. Still cool and fresh. That is samadhi. Cái đó mới gọi là định lực. Okay? So, this is rather difficult to do, since most of you are either, most of you prize being loved or desire, being loved and respected. Okay? Nên là khó làm, tại phần lớn quý vị thích được mến chuộng. Okay? And most of you do not wish to be detested. Còn phần lớn quý vị là không muốn bị người ta ghét. Okay? So you prefer to hear praises, you do not want to hear criticism. Nên quý vị muốn nghe cái lời khen, quý vị muốn nghe lời chỉ trích, chê bai. Okay? That's a reflection of your preference to be loved and not hated. Cái tâm mà thích được khen
không thích bị chỉ trích đó, nó cho chứng minh là cái tâm quý vị là thích chuộng cái tình thương hơn và muốn tránh, không thích cái chuyện bị ghét. Okay, that's why your mind is not cool and fresh. Vì vậy cái tâm quý vị nó không thanh lương. When you hear praises, you feel good inside. Quý vị nghe lời khen trong tâm sung sướng lắm. Còn nghe người bị chỉ trích, whereas when you are criticized, you don't feel good inside. Nghe chỉ trích từ người nó khó chịu, nó xôn xao, nó khó chịu, với sợ ngồi không yên, đụng đậy, cửa qua quay lại. When you criticize, it's so uncomfortable. You fidget. You want to get out of there. You want it to end as soon as possible. Bị chỉ trích thì muốn người ta ngừng lại, không muốn người ta tiếp tục. Okay? That's because you lack renunciation. Đó là tại vì thiếu cái xả. Nhưng nếu ông Ước không có đây, ông sẽ nói, if Ước were here, he would say, you have not renounced your desire to listen to the Dharma lecture yet. Nói cái khác, nếu cái vị ngồi nghe giảng pháp á, mà không ngồi không yên, tại vì ngồi yên không được là tại vì có người hỏi nhiều quá, là tại vì cái tâm quý vị chưa xả được cái lòng muốn nghe pháp. Thì như vậy cái pháp quý vị nghe đó chứ phải là đại pháp. If your mind is still stuck on this desire to listen to the Dharma, okay, then whatever you can get out of the Dharma talk is not the big Dharma. It's only the small Dharma. Yes, you're getting something, but really the small one. So this is called speaking Dharma, and yet not speaking Dharma. Cái này có nghĩa là mình đang nói pháp, mình nói pháp mà không có tướng nói pháp. Mình nghe pháp mà không có tướng nghe pháp. You listen to the Dharma and yet you have no mark of listening to the Dharma. Is it clear? So what do you want? Quý vị muốn cái gì? Khi muốn tôi mở từ điển ra để dạy quý vị những cái pháp lý mà nghe không hiểu chữ nào hết. Okay. What do you want? You want me to quote from the dictionary, from the Buddhist sutras, the most advanced theories that you have no clues about? Or you want to hear about the Dharma that has no mark? Hay là quý vị muốn nghe cái pháp mà nó không có tướng? Because if you want to listen to the deepest, the most profound principles from the books and the dictionaries, anyone can give it to you. Okay? Nếu quý vị muốn nghe cái pháp lý, giáo lý cao siêu, thì ai cũng có thể cho quý vị hết. Because it's very easy. You open a dictionary, you slap it on the screen. That's all you do. Nó dễ lắm. Tại sao? Ai cũng cho được, tại vì ai cũng có thể mở cái từ điển ra hết, cũng xong rồi để trên cái bảng, biên trên bảng. Okay? But the Dharma we're practicing here is free from the attachment. Cái pháp mình đang nghe, mình đang nghiên cứu ở đây là nó không bị chấp vào cái tướng đó. Okay? Questions, comments? Ai có ý kiến gì không? I still hate your guts. Nói gì nói, tôi vẫn ghét, mặt cái gì ghét, dễ sợ. Why is that? Past enmities. Tại sao như vậy? Nói gì nói, vẫn ghét, mặt cũng vẫn ghét, tại sao như vậy? Hận thù trước giờ với nhau, chỉ khơi lại thôi. Okay, so what do? You renounce it. You say, okay, I'm gonna not add to it.
Mình xả nó luôn. Mình xả cái hận thù đó luôn. Mình không có thêm, đổ dầu thêm nữa. Thành mình chấp nhận hết. So you learn to accept it. Learn to accept the stupidity. Whatever appears to be so stupid, you accept it. You don't react. You don't react. That's how you pay it off. Yes, you will erase some of it as well. That's one way. So it's a combination of all these various approaches. Okay. But the point I'm stressing is from your end, is that that's what you have control over. Okay? That is, you control your affliction end. You do not allow yourself to become afflicted. You still remain cool and fresh. 清凉. Okay? That is your control. You do not let others' behavior affect you. That's what cultivation is about. No matter how stupid, no matter how evil, or maybe stupid the other person is, no matter how right you are, you just let go. You do not get afflicted. That is true wisdom. Thành ra mặc dầu người ta sai, mặc dầu mình đúng, mặc dầu người ta dễ ghét không thể tưởng được, mà chắc chắn mình không cách nào mình sai được hết đó. Mình cứ xả, mình cứ làm lơ. Tại sao? Để mình được cái thanh lương. Okay? Mình không bị người ta chuyển. Not easy, because it goes back. Đó là nó từ trước rồi. Okay? If you don't resolve it now, when are you going to resolve it? Nếu quý vị không giải quyết bây giờ, chừng nào quý vị mới giải quyết? Cái cơ hội là đấy nè. See, I am different from you in the sense when I see these problems, I say, I look in my job, say, wow, this is a wonderful opportunity for me to learn and try to resolve it without adding fuel to the fire, without aggravating it. Thành ra tôi khác quý vị chỗ đó đó. Quý vị mà thấy phiền não như vậy, quý vị bực dọc, nghĩa là làm gì cho nó hả giận cái đó. Còn tôi thấy cái khó khăn như vậy, tôi thích thú lắm, tại vì mình thấy cái cơ hội để mình có cơ hội để mình giải quyết được cái sự hận thù đó, cái sự khó khăn đó, mình học hỏi được, mình mới tiến bộ được. Mà cố gắng không đổ thêm dầu vào lửa. Okay? I made mistakes before. That's brought me here today to undergo this retribution. Lúc trước tôi đã làm lỗi rồi. Thành ngày hôm nay tôi phải tới lấy cái thân này, nên tôi tới đây để chịu cái quả này. Okay? There's no need for me to make it any worse than it has to be. Okay? Mình không cần nó làm nặng thêm tí nào hết. Okay? That's why you best not react to it. You best just let go. Okay? Thành tốt nhất mình cứ xả nó, không làm gì hết. Okay? If I had my choice, I will allow one person to ask all the questions from minute 1 to minute 120. Then I don't have to speak Dharma anymore. It's perfect for me. Every week, I don't have to even to prepare for my lecture. Perfect. That's how I call letting go. See? You let go. You don't attach to it. Yeah. The only problem is I'm attached to people's opinion. They say, this guy is a lousy lecturer. He only allows people to ask questions so he doesn't have to say anything. Boy, it's not good for my reputation. So that's why I need to speak Dharma. See? All right. Now, what is great renunciation? Cái lớn là sao? Okay. You give up all merit and virtues for the sake of all living beings. Cái lớn của cái xả là mình xả hết tất cả cái công đức cho chúng sanh. Remember, that's what we do after we cultivate. Quý vị nhớ không? Sau khi mình tu á, xong mình tu luyện xong á, mình hồi hướng công đức cho tất cả pháp giới. That's what we do.
after our cultivation session, we dedicate it for all living beings in the Dharma realm. Okay? All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? Right, next. 1275. 1275, we ahead the schedule here. Palace Ray and the Great Palace Ray. Hào tướng quang cung điện và hào tướng quang cung điện lớn. These palaces are made of 7 gems. Cái điện này, cung điện này nó được làm bởi thất bảo. Điện có nghĩa là nó cao và nó lớn. The palace here refers to a structure that's both tall and big. Okay? Like the Versailles Palace. Giống như cung điện ở Versailles. Vừa lớn và vừa cao. Furthermore, it has, the palace here also has the lofty and has the intimidating part. Cái điện này còn có ý nghĩa là nó cao và nó cao xa, thành ra mình có vẻ hơi bị ngại, bị uy hiếp một tí. Okay. And also has a connotation of being clear and obviously superior and overwhelming. Nó có cái khía cạnh của cái rõ ràng nó cao sang hơn mình thấy được. Okay. So the palace fairy here refers to the 3 vehicles body. Tại cái hào tướng qua cung điện này á, là nó biểu tượng cho cái tam thừa bồ đề. Okay. So is nothing more adorned than the mindful body. Không có gì nó sang trọng quý phái bằng cái tâm bồ đề. Okay. Questions, comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. So what is the 3 vehicles body? Okay. Rồi sao? Năm thừa là gì? Thâm tâm. Cái gì nữa? Bi tâm. Okay. The mindful body as the Avatam Sutra says, like the Bhikshuni points out, the 3 aspects of mind and body, the deep mind, the straight mind, and compassionate mind. Okay. But what are the 3 vehicles body? Thành cái 3 thừa bồ đề là gì? Nghĩa là gì? It means that even though you manifest the appearance as an arhat or pratyeka Buddha, actually your mind is set on body. That's what it means. Thành ra ý nghĩa của tam thừa bồ đề nghĩa là gì? Có nghĩa là mặc dầu họ khoác cái tướng là A-la-hán, họ khoác cái tướng là thanh văn, họ khoác cái tướng là bích chi Phật, nhưng cái tâm họ thiệt sự là không cầu cái quả của chi Phật, bích chi Phật, không cầu cái quả vị của thanh văn, mà cầu quả vị bồ đề. Mặc dầu là mặc cái áo tiểu thừa. I can tell you one. Hàng đưa cho một cái ví dụ cụ thể nữa. Okay? Who is that? Venerable Narada, that you see many books being published. Mahathera Narada, he wrote many wonderful books.
based on Hinayana teachings. Ngài Narada đó, ok, Ngài Narada mặc dù Ngài khoác cái áo người tiểu thừa, giảng toàn kinh tiểu thừa không, đều trong cái kinh đó cái hàm ý là hàm ý của tâm Bồ Đề, nhưng mà hàm ý tâm tiểu thừa nó rõ ràng vậy. Sao đồng ý chỗ đó không? You agree with that? Those who read Venerable Narada's book, you see that his mind is on Bodhi, it's not about the arhatship fruition or the two vehicle fruition. Agree with that, Nhị Huệ Pháp Sư? Did you read Narada? Yeah. So you can tell, even though they put on these the appearances, but the mind is on Bodhi. Thành ra mặc dù người ta khoác cái áo như vậy, khoác cái tướng, ta bà mắt mình với cái tướng của tiểu thừa, việc sao cái tâm là tâm đại thừa. Bởi vậy với cái tâm Bồ Đề này nó rất là trang nghiêm. If your mind is really set on Bodhi, okay, then you naturally become adorned. Nếu tâm quý vị là tâm Bồ Đề là tự động quý vị thành một người trang nghiêm. It's not about the clothing, it's not about the sash, it's not about the thing you wear. Okay? Cái này không phải là cái tướng mình khoác ở ngoài nha, cái áo cà sa của mình hay là cái áo tràng của mình, mà cái tâm của mình nó làm cho mình trang nghiêm như cái cung điện vậy. It's your mindful body that makes you just as adorned as a palace. That's why when I look at a person, I don't look at marks. Bởi vì khi tôi nhìn một người ta, tôi nhìn vào cái tướng. Okay? Tôi nhìn vào cái tâm người ta. I look at the mindset. Okay? You can be the most pretty person in the world. I look at you. If your mind is full of filth, then I don't look at you as that desirable. Tại người có đẹp đến chừng nào nữa, đẹp nhất ở thế gian này, mà tâm á, nó toàn là sảng sỏi không á, thì tôi không coi người đó là đẹp. Okay? You can say the most flowery words. You can say the most beautiful poetry. And yet if your mind is full of filth, I'm not impressed. Nếu quý vị ngâm thơ, quý vị dùng những lời đẹp đẽ, ngọt ngào nói chuyện, cái tâm quý vị nó không được trong sạch lắm, ok? Thì tôi không coi cái đó, tôi không có coi thường cái chuyện đó, ok? Hả? Nói nghe. And the great here symbolized the one vehicle. Okay? And you are completely at ease with everything. This is the beauty of this part. You are able to tolerate everything and anything. Thành ra cái tâm lớn này là cái tâm của cái nhất thừa Bồ Đề. Cái nhất thừa Bồ Đề này mà mình thành Pháp Vương, và đối với tất cả những cái pháp đó, mình có được cái tự tại. Mình không còn chê bai người ta nữa. You don't criticize people anymore. You don't disapprove of people anymore. Mình không còn khinh thường người ta nữa. Okay? Why? Tại sao như vậy? Because your mind is set on the big prize, the ultimate goal. The most important thing is Bodhi. The rest is temporary, it's irrelevant. It's not that important. Nếu quý vị nghĩ cho coi, nếu trong cuộc đời quý vị mà cần chọn một cái chuyện quan trọng nhất, ok, thì thấy được cái tâm Bồ Đề chuyện quan trọng nhất rồi,
thì tất cả những chuyện còn lại nó chả quan trọng nhé. Mình xả được, mình bỏ được một cách dễ dàng. If you see, you're able to see the big prize, you become more at ease. You're able to maintain self-mastery. Nếu quý vị thấy được cái bồ đề rồi, thấy sự quan trọng của bồ đề rồi, thì tự động quý vị sẽ được an nhiên tự tại. Không có cái gì mà làm quý vị phiền não được nữa, lâu được nữa. Nothing is then able to afflict you for a long time. Of course you will remain afflicted, but only very short term. Tại vì mình vẫn còn phàm phu. Khi cái tâm mình chỉ đặt vào cái bồ đề thôi, thì mình sẽ vẫn còn phiền não. Để cái sự phiền não nó nhẹ và nó tạm thời đó, không lâu được. Cái gì? Nổi cái gì? Bồ đề gai là gì? Bồ đề gai là gì? Bồ đề gai là gì? Mấy cây gai đấy hả? Phật giáo đâu có nói cái đó đâu. Phật giáo Ấn Độ cô, chứ còn Phật giáo tôi không có nói chuyện đó này. Mấy thầy của cô chứ không phải mấy thầy của tôi. Không có đâu. Tầm bậy. Bồ đề sao nói chuyện đó là chuyện phạm thượng rồi. Ok. Tại cái bồ đề là cái quý nhất. Không nói chơi được. Bồ đề không nói chơi được. Bồ đề gai là chuyện tầm bậy. Đùa không được. Nhưng đều cái đối với tôi cái bồ đề là cái quý nhất. Bồ đề giống như Phật vậy. Tôi không giỡn với Phật được. Không nên giỡn. Nó tầm bậy. Mấy thầy tầm bậy. Không được. Có chuyện mình đùa được, có chuyện mình không nên đùa. Cái mà cao quý nhất trong cuộc đời này, sao mà đem nó ra đùa nó được? Nếu cô đùa nó có thể cho cô từ cho phép cô đùa được với những cái chuyện cao quý nhất á, cái độc nhất cao quý nhất trong cái vũ trụ này, mà đem ra đùa với nó thì không phải nó là tầm thường như những vật khác nữa. Sao đùa được? Nó tầm bậy. Đó là ý tôi thôi. Còn mấy thầy lớn hơn tôi sao tôi biết được. Mấy thầy muốn làm gì chuyện mấy thầy. 1276. Ocean cloud ray and great ocean cloud ray. Hào tướng quang biển mây và biển mây lớn. This is a light that arises from the ocean. And this light here, this high light cloud here is everywhere, covers everywhere, without any boundaries. Cái mây biển mây này có nghĩa là cái mây này nó lớn, nó vô biên, nó che hết tất cả. So the ocean cloud ray here refers to the three vehicles nirvana covering the sea of birth and death. Cái hào tướng quang biển mây này tượng trưng cho cái tam thừa niết bàn. Nó che đầy hết cái biển của sanh tử. Questions, comments? So what are these three vehicles nirvana? Có ba cái loại niết bàn. Okay. Cái niết bàn của bên Thanh Văn cái Bích Chi Phật á là gọi niết bàn có hữu dư. The three vehicles are refers to the vehicles of the Arhats, Pratyeka Buddha, and Bodhisattva. The Arhats and Pratyeka Buddha's vehicle brings you to a nirvana that is called nirvana with residues. Okay? Whereas the Bodhisattva vehicle brings you to the nirvana without residues. Ngược lại, cái Bồ Tát Thừa đó, nó dẫn chúng ta về cái niết bàn. Mình gọi cái niết bàn là gọi niết bàn ngũ lộ, vô lộ. Okay? But all three are able to help us escape the sea of birth and death. Nhưng ba cái niết bàn đó, ba cái loại niết bàn đó,
đều có thể giúp chúng ta thoát được cái biển sanh tử. Bởi vậy mới nói tượng trưng cho, nó tượng trưng bởi cái mây mà có thể che đầy hết tất cả những cái biển. Biển lớn bao nhiêu mây thì cũng che đầy hết. So what it means is, regardless of how big the ocean of birth and death is, okay, these dharmas, these vehicles are able to help us transcend them. Mặc dầu cái biển sanh tử nó lớn đến chừng nào đi nữa, nếu quý vị tu cái tam thừa này, chắc chắn quý vị sẽ được giải thoát được cái biển sanh tử. Okay? Không phải tâm mùi đây, cái này niết bàn nhưng mà tâm mùi đây. Này khác nhau. And the great nirvana here covers the great Dhamma realm. See, when you graduate to great here, that means that not only the sea of birth and death, but also covering the sea of the Dhamma realm. Thành ra cái lớn này là nói về cái đại niết bàn, nó có thể che cả cái pháp giới này luôn. Okay, this is the great nirvana is the nirvana of the Buddhas. Cái đại niết bàn này là cái niết bàn của chư Phật. Okay, thì chư Phật thì tại sao gọi là chư Phật được che hết tất cả cái pháp giới này? Why does it say the great nirvana of the Buddhas cover up the entire Dhamma realm? Because it is the entire Dhamma realm. Tại vì cái đại niết bàn của chư Phật là cái pháp giới này. Pháp giới là của tất cả. Dhamma realm is everything. Nó cùng một thể. Nó cùng một thể. Nó không khác. Nó không khác thì mình gọi che, không che nó cũng chừng nữa thôi, cũng là một thôi. Nó cùng một rồi thì gọi là che hay là không che, nó cũng như nhau. Đúng. Ý nghĩa che cho đó. Che là mình có thể mình trì được cái vô minh của tất cả pháp giới luôn. So she brings up a point very important. She says cover. What's cover? Cover is that you cover up the stupidity, the ignorance that covers up the seed of birth and death. It covers up the Dhamma realm. You're able to resolve it. You're able to deal with it, to address it. Okay? Because beyond the seed of birth and death, there's something called ignorance. Much more subtle kind of ignorance that you still need to learn to develop the wisdom to address those, handle those. Tại là ngoài cái biển sanh tử đó, quý vị tu cái biển sanh tử thoát là không phải chuyện dễ, mà thoát rồi còn có cái trình độ nó phải biết giải quyết những cái vô minh khác trong cái pháp giới mà nó ngoài cái sanh tử, sau cái sanh tử. Okay? 1277. After emitting such rays of light from the door of his crown, the Buddha spoke in wonderfully subtle sounds to the great assembly of gods, dragons, and other members of the eightfold division of ghosts and spirits, and to humans, non-humans, and others. Hear me now in the palace of Trimsha heaven, as I praise Earth Store Bodhisattva's beneficial and inconceivable deeds among humans and gods. His transcendental deeds which planted the causes of his sagehood. His certification to the 10th round and his ultimate irreversibility from Anuttara Samyak Sambodhi. Yu Định Mệnh Sang Phan Ru Sư等 Hào Quang Quang Yi 诸微妙音告诉大众天龙八部人非人等丁吾今日于道立天宫正仰赞叹地藏菩萨于人天中利益等事不思议事照胜应事
正实地事，毕竟不对阿耨多罗三藐三菩提事. Từ định môn phóng ra như thị hào tướng quang rồi, lại xuất ra âm thanh vi diệu, báo chư đại chúng thiên long bát bộ, nhân phi nhân đẳng. Hãy lắng nghe hôm nay tại Đạo Lợi Thiên Cung, Như Lai sẽ tuyên dương tán thán Địa Tạng Bồ Tát. Sự đem lại lợi ích trong nhân thiên, sự bất khả tư nghị, sự siêu thánh nhân, sự chứng thập địa, sự cứu cánh không thoái chuyển đối với vô thường chánh đẳng, chánh giác. 1280, tấm 1280. At first he smiled, emitted all kinds of light rays, and spoke in wonderful and subtle and wonderful sounds to praise the living beings originally endowed with the nature virtue. That they are endowed with the nature virtue. Lúc đầu á, thì ngày trước tiên Đức Phật á, là mỉm cười, xong rồi phóng hào quang, tất cả những cái loại hào quang, rồi xong nói, giảng thuyết, tuyên thuyết, dùng những lời vi diệu để mà tán thán chúng sanh, là nói cho chúng sanh trước là sẵn có cái Phật tánh ở trong. Okay. And now he emits rays, light rays from his top of the head. Rồi bây giờ phóng quang từ cái đỉnh, trên đỉnh của mình. And he speak in subtle wonderful sounds to praise living beings, cultivation virtue. Rồi dùng những cái âm thanh vi diệu để mà tán thán chúng cái sự tu hành, cái đức tu hành của chúng sanh. Okay, the key here is that bodhisattvas give rise to the practice from the nature. Chuyện có quan trọng ở đây, chư Bồ Tát á, là tùng tính khởi tu. Okay, and when the practice virtue has merit, the nature virtue manifests. Khi mà cái hành đức á, nó có công á, tu đức á, có công đó, thì cái tính đức á, bắt đầu nó hiển hiện ra. And the self nature can produce limitless merit and virtues to benefit limitless living beings. Tại sao phải dựa vào cái tính mà tu? Tại vì cái tự tính mình nó có thể tạo vô lượng công đức để có thể làm lợi cho vô lượng chúng sanh. Got it? Nghe có hiểu không? Ai hiểu cái này? Raise your hand. Nghe này, ai hiểu giơ tay tôi coi. Oh, let's ask the engineer first. Make sure he understands this, because I'm sure he has a lot of questions. Okay, are you ready? Read the slide and ask me any question. This is a very important part. The rest of them got it already. Now it's up to you. This part here is very important. People, these bullets are very important. Let me remind you. This area here. Are you paying attention? Here. This area here. It's critical. Phần này rất quan trọng. Before I don't care, but this part is critical. You get it? Okay? You don't get it, you memorize it. And someday you'll get it. Because basically, the bodhisattvas want to benefit limitless living beings. And they're limited. Right?
They can't possibly benefit all limitless living beings. Okay? Phải nhớ như vậy này. Chư Bồ Tát á, là muốn làm lợi cho tất cả chúng sanh. Tất cả chúng sanh nghe, chứ không phải chỉ người bình thường thôi. Người ghét mình cũng làm lợi cho người ta nữa. Mà họ là vô tận. Cái người ghét mình nó nhiều không thể tưởng được. Remember, the kind of people you hate the guts are just countless. Let's face it, right? Isn't that right? I can't think of if you ask Randy, I hate people, that's what he says. That's what it basically means. That he hates so many people, many living beings, endless living beings. And I'm glad he's not here today, right now. Chẳng cái ông nha sĩ của mình, ông nói là ông ghét, ông thích người ta. Thì có nghĩa nói cái khác là ông ghét vô lượng chúng sanh. Okay? Không có người nào ông gặp ông thương, ông thích hết. Okay? Thành muốn cái ghét đó, ghét cái thương đó, nó vô tận như vậy. Okay? Mà sức mình có hạn. Okay? But you're limited in how much you can hate, how much you can love, how much you can benefit. So the only source for you to become limitless is your self-nature. Thành cái duy nhất mà quý vị biết, sức mình có hạn. Thành cái nếu mình muốn đi tới vô hạn, mình phải dựa vào cái tự tính mình. Okay? Alright, that's all you need to know at this point. When you become a bodhisattva, then you come back to these three things, and you say that Master Yung Hua also told me, but I didn't know what he meant then. So, and then you give me a call. Xin mời quý vị, bây giờ quý vị không hiểu đâu. Giờ quý vị tới cái trình độ này rồi, khi bắt đầu làm Bồ Tát rồi, thì nhớ là cái phần này. Nó nói, trước thầy Vinh Hóa thầy đã nói rồi, bây giờ mình bắt đầu hiểu. Đó có quyền hỏi. Right now you don't know what to ask. Bây giờ không biết gì mà hỏi gì bây giờ nữa. Okay, would. So don't try to ask, don't try to guess. Hiện bây giờ chưa đủ trình độ. Đừng có thèm hỏi nữa, đừng có thèm đoán nữa. Chứ nói là mình có cái phần. Oh my God, my temple is falling apart. Cái chùa sắp sập tới nơi rồi. What happened? Please take good care of my temple. I only have one temple. If you break it, I can't buy a bigger one. Nếu người phá cái chùa này, tôi mua chùa khác cũng được. Okay. Alright. Moving on. Okay. Sometimes you don't get it. You just memorize it until you get it. Nhiều khi mình hiểu không được. Mình chỉ nhớ thôi. Rồi từ từ mình sẽ hiểu. Okay. It's not meant for you to understand right away. Nhiều khi mình hiểu không được. Mình chưa đủ sức hiểu. Nhưng đều người ta chỉ cái hướng mình đó. Thầy cho mình đủ để mà nó mình nhớ như vậy thôi. Trong tương lai sẽ hiểu. All you can do is you can memorize everything. And then in the future you will understand it. Okay? That's what it takes. It's just like planting the seeds. Giống như mình trồng cái nhân vậy đó. Mình phải đợi thôi. Thì bây giờ mình chưa đủ khả năng. Now you are not able yet. Even if they explain it to you, it's a waste of time. Giảng vô ích thôi. Thành nhiều khi mình phải nhớ thôi. Is it clear, Lan? Don't try to understand too much. Okay? Nếu không phải theo cô đeo đường đi đó là trật đường rồi. Trật đường. Okay. 1282. Hiểu không được đâu, tôi nói không hiểu đâu. She tried to explain it, but I tell her that you're wasting time. You cannot. There's no way for you to get it. All I can do for you is I can plant the seeds for you right now. That's all. Tôi chỉ giúp quý vị trồng cái nhân đó, quý vị hiểu không nổi đâu. Không ai hiểu nổi hết. So 1282, nature virtue. Tôi nói tiếp cái phần này. I'm continue to plant the seeds for you. Okay. Cái tính đức is what? Is what all living beings are endowed with. Cái tính đức là cái mà tất cả chúng sanh đã có sẵn rồi. And the ensuing practice virtue, cái tu đức, you rely on the power of the Buddha, the Dharma, seeing the Buddha and listening to the Dharma. Cái tu đức là nó phải dựa vào cái lực của chư Phật, Bồ Tát, dựa vào cái lực của cái Pháp,
Và dựa vào cái duyên mà quý vị gặp được Phật và quý vị nghe được cái pháp mới có được cái tu đức. Okay? You need the Buddha's help. You need the Dharma's help. Quý vị phải cần cái sự giúp đỡ, cái chư Phật của pháp. For example, let me put it this way. Okay, this is why sometimes people accuse me of discriminating between Hinayana and offense people. Và có nhiều người cứ nói tôi là tại sao thầy cứ dạy cái tâm mà dạy không phân biệt, mà thầy cứ phân biệt là tiểu thừa với đại thừa hoài. Okay. The question is, the problem is that if I teach you about non-discrimination, and yet whenever I open my mouth, I keep on talking about Hinayana versus Mahayana, then my mind is discriminating. How come? Không ai dám hỏi chuyện đó. No one ever asked me that. They only tell me that, Master, don't discriminate Hinayana against Hinayana because it offends them. That's all they care about. Okay, they never thought about how come I'm discriminating, and how can I teach you about non-discrimination. Người ta mà nghe tôi nói về tiểu thừa, ai cũng giấy nảy, nói thầy đừng nói chuyện tiểu thừa, người ta giận mình á, người ta giận mình phiền lắm. Không ai nói với tôi tại sao cứ nói tiểu thừa với đại thừa hoài, mà sao mà có tâm thầy phân biệt dễ sợ như vậy. Because I need you at this point in your cultivation to discern very clearly between Hinayana and Mahayana. Tại vì ngay trên độ quý vị bây giờ, quý vị có sự tâm phân biệt. Tâm quý vị còn phân biệt. Thành phải biết phân biệt giữa cái tiểu thừa với đại thừa. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì, that's number one. You need, because your mind is discriminating right now. You better discriminate between Hinayana and Mahayana. Because you need, in order for you to accrue your practice virtue, you need to rely on the power of the Buddha and the power of Mahayana. You cannot rely on the power of Hinayana. Hiện bây giờ, tại trình độ quý vị còn thấp, thành quý vị phải cần dựa vào cái lực của Phật với Bồ Tát, và dựa vào cái lực của cái Pháp. Mà cái Pháp mà quý vị cần dựa vào cái lực của cái Pháp Đại Thừa. Còn nếu quý vị mà dựa vào cái lực của cái Pháp Tiểu Thừa, quý vị đắc giải thoát không được đâu. If you depend on, you rely on Hinayana's Dharma power, you will not obtain liberation. Thầy phải biết chọn. Bây giờ mình còn dở mà phải biết chọn. Okay? That's why at this stage here in your career, in your life, you better discriminate. I tell you right now, you discriminate in Hinayana and Mahayana. You stay away from Hinayana as far as possible. That's why I help you discriminate. I need you to be able to tell the difference. Thành ra hiện bây giờ trình độ quý vị còn thấp quá đây. Thành ra muốn trồng nhân cho nó đúng. Thấy mà tiểu thừa phải chạy. Okay? Even if you see something called Mahayana, you better make sure it's true Mahayana. You can not simply, attach the marks. Ngay những người mà thấy được đại thừa đó cũng phải biết nhận ra đại thừa, chứ không thể chấp vào cái pháp người ta khoác cái đại thừa lên mà để cái vị theo là không được đâu, cũng không được nữa. Nó không có cái lực, nó không có cái pháp lực. Because those who are not true Mahayana does not carry with it the Mahayana Dharma power that enables you, that can assist you in your cultivation. Cái lực rất quan trọng. Tại vì nếu quý vị có được cái lực của pháp đại thừa mà giúp đỡ quý vị trong việc tu hành đó, quý vị tiến bộ rất dễ dàng. If you have the Mahayana Dharma power on your side, you can progress quickly. Alright? And you need to see the Buddha and you need to listen to the Dharma. Chuyện thứ nhì nữa, rất quan trọng nữa, là quý vị phải thấy Phật và quý vị phải nghe Pháp. What does it mean seeing the Buddha? He's dead. How can you see the Buddha? Ông chết rồi. Ngài chết rồi. Sao mà thấy Phật được? What?
No, nó có thấy Phật, đích thân thấy. Seeing here refers to actual seeing. It's not about your imagination. You actually have to see the Buddha. Seeing the Buddha here means you draw near the Buddha. And you have to listen to the Dharma. Thấy này có nghĩa là mình phải thân cận, mình phải đích thân tới. Okay? Meaning, for example, let's say, let me put it this way. How about the internet? Chẳng như bây giờ có cái internet thì sao? Is it called seeing? Kim, is it seeing on the internet? Let's say you see an image of the Buddha on the internet. Is it called seeing or not? Looks like the gas people are here, huh? The gas company people are here. No, seeing here refers to the fact that physically you have to draw near the Buddha, draw near the teacher. You cannot simply say, I can listen to you on the radio, I can listen to you on the internet. It's not the same. Nói cái vị nghe cho rõ ràng, nghe chưa? Thấy Phật này có nghĩa quý vị phải đích thân tới. Chứ không phải nào nói là mình cũng nghe trên cái internet hoặc nghe trên đài truyền hình là được đâu. Phải đích thân tới. Đích thân tới. So the question she asks is, what if the Buddha is no longer around? How can you draw near the Buddha? Okay. Buddha here is your teacher. Your enlightened teacher. Cái người mà giác ngộ rồi đó, phải tới đích thân nghe cái người giác ngộ đó. Buddha here refers to the enlightened teacher. Enlightened teacher? Well, she has 3 heads, 20 arms, and 2 tails. Cái người giác ngộ ra sao? Người giác ngộ là người có 3 cái đầu, 8 cái cánh tay, với 2 cái đuôi. No? She said, no, it's not true. You are the enlightened one. I said, I wish. Nếu mà tôi giác ngộ thì tôi đâu có ở đây đâu. If I were enlightened, I would have a real big temple. Going back to big temple again. It's called obsession. See, it proves to you, should prove to you that I'm obsessed about big temple. I cannot possibly be enlightened. Okay? Tại vì mới mở miệng ra một cái trở lại đòi cái chùa lớn. Cái người mà tham chùa lớn sao mà giác ngộ được? Chứng minh trước mặt mà cứ nói tầm bậy tầm bạ không? Nói tầm bậy người ta cười mình chết. So the point here is that you have to draw near a competent teacher. Mình phải tới thân cận cái người mà có người thiện tri thức, người có trí huệ. Okay? And what you don't simply draw near them, but you listen to the Dharma. Không phải tới chùa không nghe, phải tới cái người thiện tri thức mà phải nghe cái pháp nữa. Okay? That's why in our temple, in the Dharma assemblies, when we try to do is we are not the Buddha nor enlightened people, but we try to provide Dharma as much as possible. Thành trong cái chùa mình, mặc dù mình không phải là người giác ngộ, mình không phải là Phật, mình không phải là Bồ Tát. Nhiều những Phật tử mà tới tham gia những cái lễ mình nói pháp 2 lần luôn. Buổi sáng lúc 9:30, rồi pháp lúc buổi trưa nữa, để người ta có cái cơ hội. Cái người mà tới trễ, người ta vẫn nghe được pháp như thường. Đó là cái mục tiêu như vậy. This is our purpose behind it. We speak Dharma, which is twice the amount of work. Once in the morning at 9:30 or so, and then during the Dharma assembly, like the Buddha's celebrations, birthday celebration, you also speak Dharma during lunch as well, because many of the people who go to the temple, they arrive late, so we want to make sure they listen to the Dharma as well. That's the intent behind it. Okay? Cái pháp là như vậy đó. Mình muốn chúng sanh nghe pháp. Okay? Why? Tại sao như vậy?
Let me give you a secret. Nói quý vị nghe cái bí mật này nè. If you're able to draw near the good knowing advisors, if you're able to have the blessings to listen to his or her Dharma talks, okay, it is tremendously helpful to your cultivation. Tại vì nếu quý vị mà có đủ phước mà gặp được thiền tri thức, có đủ phước để nghe được người thiền tri thức giảng pháp á, thì cái sự tu hành của quý vị nó tiến bộ không thể tưởng tượng được. I will tell you that because personally speaking, when I was cultivating and my master died, passed away, I was lost. I was in the dark for so long. That is no fun. Tôi nói cái vị nghe này. Khi mà ông thầy của tôi, Ngài Tiến Hóa, Ngài qua đời á, thì tôi bơ vơ. Okay? I had so many problems. I have so many questions. I could not ask anyone. Hồi đó khổ lắm. Còn có nhiều cái thắc mắc dễ sợ lắm. Đọc kinh không hiểu. Đọc kinh có những cái nghi vấn mà không biết hỏi ai hết. I asked my Dharma brothers, my elder, the Hận monks. They did not give me answers. Hồi đó hỏi mấy thầy họ Hằng, đời họ Hằng như Hằng Đường, Hằng này nọ, Hằng Tật này nọ, họ không trả lời nha, không trả lời. I knew that if I were to ask my teacher, he would have given me an answer. Tôi biết á, nếu như tôi có người thầy, ông thầy hỏi Tiến Hóa, Ngài sẽ trả lời cho tôi. Mà những người kia không phải thầy tôi, họ không cần trả lời tôi. The others are not my teachers. They don't have to answer me. They don't have to teach me. Master Shen Hoa agreed to be my teacher. Okay? So in becoming my teacher, he agreed to help me resolve my issues. Thành ra khi mà Ngài Tiến Hóa mà Ngài nhận tôi làm đệ tử thì Ngài một cách gián tiếp nói rằng Ngài sẽ giúp tôi giải quyết những vấn đề đó, Ngài giải quyết những cái nghi vấn của mình. Còn nếu như mà thành ra khi Ngài bỏ đi một cái thì không còn thầy nữa thì một cái cực kỳ khổ sở. So when my master left this world, I was completely disoriented. That is suffering, folks. Có đó khổ dễ sợ, quý vị cũng tưởng tượng được. For years and years and years, I had so many doubts. Okay? And yet, I could not find any answers. Okay? Thành ra, biết bao nhiêu năm, trải biết bao nhiêu năm, mà có nhiều cái thắc mắc, cái nghi vấn lớn lao không thể tưởng được. Ảnh hưởng tới cuộc đời tu hành của mình, ảnh hưởng tới tương lai của mình, mà không biết làm sao mình giải quyết được. If you had your teacher, you see the Buddha, and you listen to his Dharma, it gets resolved just like that. Nếu quý vị mà có phước, mà gặp được Phật, gặp được thiện tri thức, nếu có phước mà nghe được cái lời giảng đó, nó giải quyết xong rồi. Okay? In other words, let me put it this way for you folks. Để tôi nói cách trắng trợn cho quý vị nghe. Okay? Personally speaking, now I understand. Lúc trước á, tôi không hiểu. Before I thought I could simply get a hut, go to the mountain, get the hut, build a hut, and then bring my fire and worship my pure fire. Okay. Trước mình cái tưởng là cái lý tưởng mình là mình xây một cái chòi tranh ở trên núi, xong rồi mình đem cái tình hỏa, cái chuyện nghe chuyện tình hỏa buổi sáng này không? Đem tình hỏa này mình tới mình tu, mình luyện nó là đủ rồi. I thought I would bring my Dharma to the hut and then cultivate. That's enough. Now I realize that, okay, it's better to see the Buddha and better to listen to the Dharma. Much better. You're much better off. Giờ tôi mới hiểu rằng thay mình tu luyện như vậy, mình tới mình gặp thiền tri thức, mình nghe thiền tri thức giảng pháp. Cái lời nó lớn lao hơn mình tu luyện nhiều. Okay? Any questions? My time is up. Okay. So let me finish my last bullet here, and we'll stop. The Buddha and the Dharma must be united harmoniously. Okay. Phật với Pháp á, là phải hòa hợp. The phenomenon are interfused.
cái sự với lý nó phải viên dung. For limitless merit and virtues to be produced in order to benefit living beings. Thì như vậy thì cái vô lượng công đức mới có thể được tạo ra để làm lợi cho chúng sanh. Questions and comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? I think that's enough for Kim to take with her to Vietnam for next month or so. And you'll be gone for how long now? 1 month? Might as well, right? I would take 2 months. If I had a chance to go back, Vietnam would be 2 months, let me tell you. 1 month is too short. 1 month, first month is eating. Second month is sightseeing, I guess. Spending time with the family. Tôi nói mà nếu tôi có mà được đi Việt Nam như bác Thân Hương, mấy người như vậy, tôi đi 2 tháng. Tháng đầu ý ăn thôi, ăn cho nó đã. Xong tháng thứ nhì mình thăm họ hàng mình. Right, nữ? Wouldn't you like to go back to Vietnam for 2 months? No? Your life is here, huh? Okay. How about you, Janice? 2 months? No? 3? 1? 0? You didn't like it? You miss home? You miss Joseph? Oh, I see. So what did you miss about home? Besides mom and dad? Huh? You just miss your mom? You went your mom? So you miss your dad? Just miss home. You miss the land, like the Indians put it. Okay. All right. Let's stop here today. Thôi mình ngừng lại đây. Ngừng 283. Okay. Right, wrong direction, wrong way.